Người ta vẫn thường đồn rằng mèo đen có dương khí mạnh, khi gặp người chết có âm khí mạnh sẽ khiến cái xác phản ứng, trở thành quỷ nhập tràng. Vì vậy, gia đình bà Hà phải nhốt 3 con mèo đen của bà ta vào trong cũi khi bệnh tình của bà ấy chuyển nặng. Đám mèo vốn quen với việc được chạy nhảy khắp nơi, nay lại phải sống trong môi trường chật chội nên kêu gào suốt cả ngày. Bà Hà dù ốm nhưng vẫn thương đàn mèo, căn dặn mọi người chăm sóc, cho chúng ăn và thả chúng đi lại tự do. Linh, con gái bà, bên cạnh việc chăm sóc mẹ tận tình, vẫn thường lo chuyện ăn uống cho bầy mèo. Cô tính dù có chuyện gì xảy ra cũng sẽ nuôi chúng thay mẹ. Thế nhưng vài ngày sau, Hùng, con trai cả trong nhà, quyết định chuyển cũi mèo về nhà mình ở gần đó. Anh ta hứa hẹn sẽ chăm sóc đàn mèo tốt như mẹ từng làm. 3 hôm sau, bà Hà qua đời. Khi khách đã vãn, người ta thấy Hùng hậm hực bỏ đi đâu đó. Sau vài tiếng, người ta thấy Hùng ngặt nghẽo bước vào trong tình trạng say xỉn, cơ thể nồng nặc mùi rượu. Hắn chửi đồng bằng đủ thứ ngôn ngữ bậy bạ, khiến người nhà phải kéo đi chỗ khác. Hắn gào khóc vì mình không được bà chia cho ngôi nhà để có tiền trả nợ, rằng hắn đã cố gắng làm con ngoan mà không được bà quan tâm. Sau đó, hắn nhìn Linh bằng con mắt hận thù hình viên đạn. Hắn bảo do cô nịnh bợ mẹ nên bà mới thay đổi quyết định của mình. Linh chỉ im lặng, bước ra ngoài tiếp khách. Cô không mấy bất ngờ trước quyết định của mẹ, vì suốt mấy năm nay bà vẫn thường bảo sang tên sổ đỏ cho cô, nhưng cô vẫn gạt đi. Linh chỉ bất ngờ trước phản ứng của Hùng. Anh ta không chỉ được bố mẹ trong mảnh đất lớn mà còn hỗ trợ xây nhà giúp, cớ sao phải tranh giành với cô nữa. Sau khi khóc lóc mệt, Hùng nằm dài xuống giường. Bỗng nhiên hắn nghe thấy có tiếng thì thầm bên tai, rồi sau đó hàng loạt tiếng rú của mèo khiến hắn sợ hãi chạy nhanh ra ngoài. Lúc này mọi người đang tiến hành nghi thức nhìn người đã khuất lần cuối. Lâm nhìn đoàn người rồi tiến sát lại phía Linh lẩm bẩm: "Mày cứ đợi đi, ta không để mày dễ dàng lấy được căn nhà đâu." Dứt lời, 3 con mèo đen của bà Hà không biết từ đâu lao tới, nhảy lên quan tài và kêu gào thảm thiết. Mọi người trong đám tang hãi hùng, người tìm cách bắt, người đuổi chúng, nhưng chúng thoăn thoắt né được. Độ 5 phút sau, đàn mèo chạy vụt vào trong nhà, mất tích. Mọi người gắng tìm kiếm nhưng chỉ nghe thấy tiếng kêu khe khẽ. Một tiếng động lớn vang lên khiến mọi người sợ hãi giật bắn mình. Nắp quan tài của bà Hà đã bị hất đổ. Bà Hà ngồi bật dậy, chỉ tay về phía Hùng, khuôn mặt đen sì giận dữ. Hùng sợ hãi ngã nhào ra đất, xin lỗi mẹ không ngừng. Mọi người trong đám hoảng loạn, người quỳ lạy, người bỏ chạy. Đúng lúc này, một nhà sư bước vào, bình tĩnh gõ mõ, đọc kinh Phật. Làn da của bà Hà cứ vậy mà chuyển sang màu da người, cánh tay mềm mại mà đặt lại xuống. Ông cũng bảo người nhà đỡ thi thể bà ấy nằm lại quan tài. Sau đó các thủ tục khác của bà Hà được tiến hành. Nhưng câu chuyện về việc bà Hà hóa quỷ nhập tràng vẫn được bàn tán xôn xao. Vợ Hùng về nhà, hãi hùng hét lên khi thấy 3 con mèo đen đã chết cháy trong cũi từ khi nào. Thì ra, vì giận mẹ không chia nhà cho mình, Hùng đã trút cơn giận lên những con vật tội nghiệp.